Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Trương Văn Thăng, mình đến từ hội sử dụng phần mềm CAD CAM CAE CNC. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một vài thông tin về động cơ Wanken. Một số thông tin cơ bản như động cơ Wanken được phát minh bởi kỹ sư người Đức Heinrich Wanken, và sau này được mua lại bởi hãng xe Mazda của Nhật Bản. Và Mazda cũng là thương hiệu dùng nhiều nhất về động cơ Wanken. Có một số mẫu xe điển hình như là Mazda 10A, 12A và 13A. Thì như mọi người có thể thấy trên hình, đây là phần lắp ráp của động cơ Wanken. Thì sau đây mình sẽ ẩn bớt một số chi tiết và để nói về cấu tạo cơ bản. Thì mọi người có thể thấy động cơ Wanken có một tên gọi khác, đó chính là động cơ piston tam giác xoay tròn. Và mọi người có thể thấy như động cơ này thì chúng ta sẽ có hai phần tam giác xoay tròn, ở giữa là trục khuỷu với các cam dọc thân của trục khuỷu. Và động cơ này thì gồm có 3 buồng đốt. Nó sẽ lôi ba buồng đốt. Các đỉnh của piston xi lanh này thì sẽ tiếp xúc với mặt trong, thường là sẽ có dạng hình số 8. Đó là những gì mình tìm hiểu được, và thì sau đây mình sẽ vừa mô phỏng và vừa nói về nguyên lý hoạt động của động cơ Wanken. Thì ở đây mình đã cho hiện ra một số mặt phẳng mà mình cần dùng. Thì đây, mình sẽ xóa đi. Đây. Bây giờ mình sẽ bắt đầu lại. Thì theo hệ số truyền thì khi piston quay được 3 vòng thì trục sẽ quay được 1 vòng. Thì sau đó chúng ta sẽ gắn ràng buộc để cho khi thực hiện thì nó sẽ thực hiện đúng tỷ số truyền. Tại vì là chuyển động xoay tròn của piston cho nên chúng ta sẽ dùng ràng buộc là chính là ràng buộc góc. Đây nên chúng ta sẽ ràng buộc trục và phần vỏ của động cơ. Đây, mình chọn góc giữa hai mặt phẳng, mình chọn là không variant, và tương tự như thế sẽ là giữa bánh răng. Với trục cũng là không variant. Đấy, thì đây thì tiếp theo mình sẽ sang phần Inventor Studio. Thì về nguyên lý hoạt động của động cơ Wanken thì nhờ toàn bộ cơ cấu cam
nằm trên trục khuỷu và phần đánh răng. Để định vị ba đỉnh của piston thì đỉnh của piston sẽ luôn tiếp xúc với thành xi lanh, chia không gian bên trong thành 3 phần. Nó sẽ luôn phiên chuyển động, và như một động cơ đốt trong thì đây cũng là piston có 4 kỳ nạp nén nổ xả lần lượt theo chiều quay của piston, và sau mình sẽ mô phỏng để các bạn có thể thấy rõ hơn. Đây là của trục, và so với vỏ ngoài cho là mình sẽ để cho quay hết một vòng, và một vòng sẽ là 3,14 radian, tức là pi là 2 pi. Mình sẽ để 1 pi thôi, thì chúng ta sẽ chỉ cần nhìn hơi qua một chút thôi. Mọi người nếu như mà muốn thấy được sự mô phỏng nó chính xác hơn thì mọi người có thể tìm một số trang ở trên mạng, nó sẽ mô phỏng chính xác hơn. Và cái đỉnh của phần piston nó sẽ tiếp xúc với phần thành xi lanh bên trong. Các bạn nhớ khi ràng buộc thì lên tìm xem nó, bây giờ mình đang bị lẫn mất rồi, và mình có lẽ sẽ quay lại phần bên kia để ràng buộc lại. Đây thì mình đã bị thừa ràng buộc do vừa nãy mình đã ràng buộc nhầm sang một chỗ khác, thì có lẽ bây giờ mình sẽ tìm xem ràng buộc với mình sai đâu. Mình sẽ xóa ràng buộc này đi. Đây. Và mình sẽ ràng buộc lại để sang phần mô phỏng. Đây. Rồi. Đây thì mình đã có một ràng buộc đây, và đây nữa là đủ để cho mình sẽ sang phần ràng buộc, sang phần mô phỏng. Rồi bây giờ sẽ sang phần mô phỏng,
vào Inventor Studio. Để mình sẽ đặt phần dòng buộc bên kia này. Đấy. Mình sẽ để cho nó đi hết một vòng trong 5 giây 10 giây rồi. Dòng buộc tiếp theo sẽ là 3,14 nhân 3 trong vòng 10 giây. Đây, chúng ta sẽ xem phần mô phỏng của động cơ, nhưng mà mô phỏng này vẫn chỉ là tương đối, tại vì chúng ta có thể thấy là ở đây khi mô phỏng thì đầu của cái đỉnh của piston thì sẽ nó đã bị ăn ra ngoài của thành xi lanh, và đấy, phần mô phỏng thì chỉ có thế thôi. Thì với động cơ Wankel này thì điểm chú ý nhất đó chính là khi động cơ hoạt động thì nó sẽ chia piston thành 3 phần. Nó sẽ luân phiên nhiên liệu với đúng 4 kỳ nạp nén nổ xả, và sau đó sẽ đẩy nhiên liệu đi vùng quanh và đẩy khí thải ra ngoài. Và đó phần mô phỏng của mình. Và về phần mình sẽ nói qua một chút về phần ưu và nhược điểm của động cơ Wankel này. Thì so với động cơ 4 kỳ so với động cơ 4 kỳ bình thường thì động cơ Wankel này ổn định hơn, tại vì nó có ít chi tiết chuyển động hơn so với các loại động cơ 4 kỳ tương đương. Với động cơ Wankel này thì nó nhỏ, nhẹ và có tỷ lệ công suất trọng lượng cao, vì có ít chi tiết nên khi hoạt động và đỉnh piston sẽ tiếp xúc với mặt thành bên trong của xi lanh, cho nên hoạt động sẽ êm hơn. Và cũng có thêm một phần nữa là piston nó sẽ chỉ hoạt động theo một hướng. Và về phần nhược điểm của phần động cơ Wankel này thì piston này có thể bị bó cứng do độ giãn nở về nhiệt, và quá trình của đốt của động cơ sẽ chậm, tại vì sau khi đánh lửa thì buồng đốt phải di chuyển trong một hành trình dài hơn là so với một piston thông thường. Và thêm một nhược điểm nữa đó chính là khi nhiên liệu cháy không hết mà còn bị xả ra bên ngoài, cho nên là sẽ gây ô nhiễm môi trường hơn. Và trong quá trình chế tạo để đảm bảo được yêu cầu kỹ thuật thì tất nhiên quá trình sản xuất thì cũng sẽ đòi hỏi là cần phải có kỹ thuật chế tạo cao, thì nó sẽ dẫn đến giá thành không thể rẻ được, và sẽ chỉ phù hợp với một số hãng xe nhất định. Và đó là phần trình bày của mình. Và nếu như mọi người có góp ý gì thì xin để lại comment bên dưới, mình sẽ cố gắng sửa để có thể có một video tốt hơn. Cảm ơn tất cả mọi người.